Chào mọi người, hôm nay mình sẽ nấu món súp. Nguyên liệu không thể thiếu là bột năng. Món này có rất nhiều cách chế biến khác nhau, tùy theo nhà mình có gì nha. Và ở đây mình có thịt nạc nè, cà rốt, bắp ngọt, hành ngò, trứng và nấm mèo. Thịt nạc mình sẽ bằm hoặc xay nhuyễn nha. Thịt xay xong sẽ ướp với một ít gia vị gồm muối, bột ngọt, đường, tiêu. Cái này nêm nếm tùy theo khẩu vị của mỗi người. Mình sẽ cho ít nước vào tô để ngâm nấm mèo. Bây giờ mình sẽ gọt vỏ cà rốt. Cà rốt mình đã rửa sạch rồi. Bây giờ sẽ cắt thật là nhỏ nha. Bạn nào chưa đăng ký kênh, nhớ đừng quên đăng ký kênh nhé. Bắp mình lột sạch vỏ, đem đi rửa rồi mới tách hạt nha. Giờ mình sẽ chia làm 2 phần. Một phần mình sẽ để nguyên hạt như vậy. Một phần mình sẽ bằm nhuyễn. Phần bắp bằm xong á, mình sẽ cho vào nồi cùng một ít nước để nấu. Trong thời gian này mình sẽ phi tỏi rồi xào thịt. Thịt săn lại thì cho tiếp cà rốt và nấm mèo vào. Sau đó cho phần bắp hạt còn lại vào xào luôn. Nãy giờ thì nước cũng đã sôi khá lâu rồi. Mình sẽ cho hỗn hợp để xào chín vào đây. Lúc này mọi người nên nêm nếm thêm gia vị cho vừa ăn nha. Súp của mình còn nhạt nên mình sẽ cho thêm một ít muối nữa. Mình sẽ lấy riêng lòng trắng trứng ra đây. Bột năng mình cũng hòa vào nước trước. Một tí nữa mình sẽ cho vào súp. Bây giờ mình vừa khuấy vừa cho từ từ lòng trắng trứng vào. Đợi nước sôi lên thì mình cho từ từ bột năng vào. Vừa khuấy đều để không bị vón cục. Đến khi mình thấy súp đặc lại, tùy theo cái ý thích của mình là được nha. Bây giờ múc ra tô rồi rắc thêm tiêu và hành ngò nữa. Vậy là mình đã hoàn thành xong món súp cà rốt bắp ngô thịt bằm rồi.
là dễ làm. Mọi người hãy thử nấu cho cả nhà mình thưởng thức nhé. Và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau. Bye bye.